Mỹ đã tấn công Iran. Mỹ là siêu cường số 1 thế giới không phải bàn cãi vào thời điểm này. Nhưng quân sự Mỹ mạnh hơn Iran bao nhiêu lần và kịch bản nào trong cuộc chiến giai đoạn tới? Đầu tiên, hãy so sánh sức mạnh quân sự giữa hai nước, Mỹ và Iran. Chúng ta cần phải mổ xẻ từng khía cạnh: tiền bạc, con người, vũ khí, công nghệ và cả yếu tố địa lý. Tiền là máu của chiến tranh và Mỹ thì không bao giờ thiếu tiền. Mỹ là quốc gia chi tiêu quân sự lớn nhất thế giới với ngân sách quốc phòng hàng năm trong khoảng từ 800 tỷ cho đến 1.000 tỷ đô la Mỹ. Tức là con số này gấp khoảng 2 lần GDP của Việt Nam. Và con số này cũng lớn hơn ngân sách quân sự của 10 nước đứng sau cộng lại. Với số tiền khổng lồ, Mỹ xây dựng hơn 700 căn cứ quân sự trên toàn cầu. Trong đó có những căn cứ quân sự ở khu vực Trung Đông ảnh hưởng trực tiếp đến Iran. Iran thì sao? Họ chi khoảng 6 tỷ đô la Mỹ mỗi năm, thấp hơn Mỹ cả trăm lần. Nhưng đừng vội cười, Iran nằm ở vị trí chiến lược tại Vịnh Ba Tư, kiểm soát eo biển Hormuz, nơi vận chuyển 20% dầu mỏ của thế giới. Với ngân sách nhỏ, Iran cần phải biết cách tiêu tiền. Họ tập trung vào những loại vũ khí giá rẻ hoặc tầm trung nhưng hiệu quả, như là tên lửa đạn đạo, tàu ngầm mini và lực lượng ủy nhiệm như Hezbollah. Họ tận dụng địa hình đồi núi hiểm trở để xây dựng các căn cứ ngầm và tối ưu hóa từng đồng tiền của mình. Nói về địa lý, Mỹ có lợi thế với mạng lưới căn cứ toàn cầu, nhưng Iran lại chơi sân nhà. Dãy núi Zagros và cao nguyên trung tâm của Iran là nơi lý tưởng để giấu vũ khí, khiến không kích của Mỹ khó đạt hiệu quả tuyệt đối. Tiền của Mỹ nhiều, nhưng địa lý của Iran là một lá bài không thể xem thường. Về con người, Mỹ sở hữu lực lượng quân đội chuyên nghiệp với 1,3 triệu quân thường trực và hơn 800.000 quân dự bị, tổng cộng hơn 2 triệu người. Trong đó có khoảng trên 45.000 binh sĩ đang đồn trú tại khu vực Trung Đông. Đây là đội quân được huấn luyện bài bản với kinh nghiệm chiến đấu ở Iraq, Afghanistan và Syria. Mỹ có lợi thế hậu cần vượt trội nhờ các căn cứ ở Trung Đông như là Al-Udeid ở Qatar hay là một số căn cứ khác ở Bahrain, ở Thổ Nhĩ Kỳ, cách Iran chỉ vài trăm km. Iran thì sao? Nếu tính cả dân quân và quân dự bị, Iran có thể huy động quân số gần 1 triệu người. Tỷ lệ quân số của Mỹ so với Iran là 2-1, nhưng Iran có lợi thế sân nhà cực lớn và không phải là Mỹ huy động toàn bộ quân đội của mình chỉ đánh ở Iran. Dân chúng Iran cũng có tinh thần chiến đấu cao, được thúc đẩy bởi tinh thần Hồi giáo và lòng trung thành với giáo chủ, cũng như là tinh thần yêu nước. Trong khi đó, quân đội Mỹ dù hùng mạnh phải chiến đấu cách quê nhà cả 1 vạn cây số, đối mặt với thách thức về hậu cần và tinh thần. Địa lý ở đây rõ ràng nghiêng về phía Iran, giúp họ dễ dàng tổ chức chiến tranh du kích nếu bị tấn công. Trong chiến tranh hiện đại, không quân là yếu tố sống còn. Không quân là nơi Mỹ thể hiện sự bá đạo tuyệt đối. Mỹ sở hữu hơn 13.000 máy bay quân sự, bao gồm 1.800 chiến đấu cơ hiện đại như F-22 Raptor, F-35 Lightning và dòng máy bay ném bom tàng hình B-2 Spirit. Họ còn có hàng chục nghìn drone có thể tấn công chính xác từ khoảng cách cả ngàn cây số. Với các căn cứ ở Bahrain, Kuwait và tàu sân bay ở Vịnh Ba Tư, Mỹ có thể kiểm soát vùng trời Trung Đông trong vài giờ. Iran thì chỉ có khoảng hơn 500 máy bay, chủ yếu vẫn là những máy bay mẫu cũ. Sức mạnh không quân của Mỹ mạnh hơn Iran khoảng 25 lần về số lượng và vượt xa về công nghệ. Nhưng một lần nữa, địa lý lại đóng vai trò quan trọng ở đây. Iran giấu radar và tên lửa phòng không trong các hang động và căn cứ ngầm ở trong lòng núi, khiến Mỹ khó phát hiện và phá hủy. Iran biết họ không thể đấu tay đôi trên không, nên tập trung vào đánh chặn và bảo vệ các cơ sở trọng yếu. Về hải quân, Mỹ là ông vua của đại dương với 415 tàu chiến, bao gồm 11 tàu sân bay hạt nhân. Mỗi chiếc có thể mang theo 70 đến 90 máy bay chiến đấu. Mỹ còn có tàu ngầm hạt nhân mang tên lửa đạn đạo và tàu khu trục với hệ thống phòng thủ tên lửa tối tân. Với các căn cứ ở Bahrain cũng như khu vực Trung Đông, Mỹ kiểm soát hoàn toàn vùng biển Trung Đông. Về phía Iran, họ chỉ có khoảng 400 tàu, nhưng phần lớn là tàu nhỏ, tàu tuần tra và tàu tấn công nhanh. Họ sở hữu 23 tàu ngầm mini rất khó phát hiện ở vùng nước nông của Vịnh Ba Tư. Địa lý vùng Vịnh Ba Tư với eo biển Hormuz chỉ hẹp 33 km ở điểm hẹp nhất là lợi thế cho Iran. Họ có thể dùng chiến thuật bầy sói, huy động hàng trăm tàu nhỏ để đánh áp chiến với tàu của Mỹ. Bờ biển Iran dài 2.400 km với nhiều đảo nhỏ và vịnh kín, là nơi lý tưởng để triển khai tên lửa chống hạm và thủy lôi. Trong khi đó, tàu sân bay Mỹ dù mạnh lại dễ trở thành mục tiêu ở vùng nước chật hẹp. Nếu hải chiến nổ ra, địa lý sẽ giúp Iran gây khó khăn cho Mỹ, dù họ khó thắng trong những trận đánh trực diện. Về tên lửa và vũ khí hạt nhân, Mỹ sở hữu kho vũ khí hạt nhân với hơn 6.000 đầu đạn, cùng hệ thống tên lửa liên lục địa có thể bắn đến bất kỳ nơi đâu trên trái đất. Tên lửa hành trình của Mỹ thì cực kỳ chính xác, có thể phá hủy mục tiêu từ những khoảng cách xa. Về tên lửa thông thường,
Mỹ mạnh hơn Iran hàng chục lần về công nghệ và số lượng. Iran không có vũ khí hạt nhân theo thông tin chính thức, nhưng họ có kho tên lửa đạn đạo lớn nhất ở Trung Đông với hơn 3.000 quả và cả tên lửa chống hạm. Tầm bắn tối đa khoảng 3.000 km, đủ để đe dọa căn cứ Mỹ ở Qatar, Bahrain và đồng minh Israel, Ả Rập Xê Út. Địa hình Iran với các cơ sở giấu tên lửa trong hang động ở Zagros giúp họ bảo vệ vũ khí khỏi những cuộc không kích. Yếu tố địa lý ở đây rất quan trọng. Những cơ sở tên lửa của Iran thường nằm sâu trong đất liền, được che chắn bởi núi non, khiến Mỹ phải dùng bom phá bunker hoặc lực lượng đặc nhiệm để phá hủy. Trong khi đó, Mỹ có thể phóng tên lửa từ tàu ngầm ngoài khơi cách Iran hàng nghìn km mà không cần vào vùng nguy hiểm. Và trong cuộc chiến này phải kể đến một lực lượng, đó là lực lượng ủy nhiệm và chiến tranh bất đối xứng. Iran là bậc thầy trong chiến tranh bất đối xứng. Họ có mạng lưới trục kháng chiến với các lực lượng ủy nhiệm như Hezbollah ở Liban, Houthi ở Yemen và dân quân Shia ở Iraq. Những nhóm này hoạt động ở các địa hình phức tạp như vùng núi Liban hay sa mạc Yemen, khiến Mỹ và đồng minh khó đối phó. Iran có thể tấn công gián tiếp và không cần ra mặt, tạo ra chiến tranh bóng tối. Mỹ thì dựa vào đồng minh như là Israel, Ả Rập Xê Út và một số quốc gia Trung Đông, nhưng các đồng minh này thường thiếu tính linh hoạt. Mỹ lợi thế với căn cứ toàn cầu, nhưng việc duy trì lực lượng ở Trung Đông cách xa quê nhà là một thách thức về mặt hậu cần. Địa lý Trung Đông với những quốc gia bất ổn như là Iraq và Syria là sân chơi lý tưởng cho lực lượng ủy nhiệm của Iran. Tại sao yếu tố địa lý lại luôn được nhắc đến? Bởi vì Iran được chơi trên sân nhà và địa lý giữ vai trò chính trong cuộc chiến này. Mỹ dù có mạng lưới căn cứ toàn cầu, từ Bahrain, Qatar cho đến những quốc gia khác ở Trung Đông rồi trên toàn thế giới, nhưng họ phải chiến đấu ở một khu vực cách xa quê nhà 10.000 cây số. Trung Đông là sân nhà của Iran, địa hình đa dạng, dãy Zagros, cao nguyên trung tâm cho đến sa mạc và đường bờ biển dài 2.400 cây số. Dãy Zagros là pháo đài tự nhiên của Iran với những thung lũng hẹp và hang động, lý tưởng cho chiến tranh du kích và giấu vũ khí. Vịnh Ba Tư với eo biển Hormuz hẹp là nơi Iran có thể triển khai tàu ngầm mini, thủy lôi, tên lửa chống hạm. Trong khi đó, tàu sân bay của Mỹ dù mạnh lại dễ bị đe dọa ở những vùng nước nông và chật hẹp. Địa lý khu vực cũng ảnh hưởng đến đồng minh. Israel cách Iran trong tầm bắn, dễ bị tấn công bằng tên lửa. Ả Rập Xê Út với các mỏ dầu ở bờ biển phía đông cũng là mục tiêu lý tưởng cho lực lượng ủy nhiệm của Iran. Địa lý không chỉ định hình chiến thuật của Iran mà còn là rào cản lớn cho Mỹ. Vậy, Mỹ mạnh hơn Iran bao nhiêu lần? Hãy tóm tắt một chút. Về ngân sách quốc phòng, Mỹ mạnh hơn Iran hơn 100 lần. Về nhân lực, Mỹ mạnh hơn 2 lần với số lượng, nhưng Iran có lợi thế địa lý và Mỹ không phải là huy động toàn bộ lực lượng của mình chỉ để đánh Iran. Mỹ có khoảng 45.000 quân ở khu vực Trung Đông, trong khi Iran có 1 triệu quân ở sân nhà. Về không quân, Mỹ mạnh hơn khoảng 25 lần về số lượng và vượt xa về công nghệ. Về hải quân, Mỹ mạnh hơn khoảng 10 lần về số lượng và cả 100 lần về công nghệ. Về tên lửa thông thường, Mỹ mạnh hơn hàng chục lần về công nghệ. Về chiến tranh mạng thì Mỹ cũng ưu thế hơn. Tổng thể, theo chỉ số sức mạnh của Global Firepower, tổ chức chuyên xếp hạng sức mạnh quân sự những quốc gia trên thế giới, Mỹ xếp số 1, Iran xếp ngoài top 10. Mỹ mạnh hơn Iran khoảng 20 đến 30 lần về sức mạnh tổng thể quân sự thông thường. Tuy nhiên, chiến thuật bất đối xứng, địa hình hiểm trở và lực lượng ủy nhiệm của Iran có thể thu hẹp khoảng cách này trong một cuộc chiến thực tế. Vậy, nếu chiến tranh toàn diện nổ ra và Mỹ tấn công Iran trên mọi mặt trận, kịch bản sẽ như thế nào? Chúng ta có thể tạm hình dung về 3 giai đoạn chiến tranh sẽ nổ ra khi Mỹ tấn công Iran một cách toàn diện trên mọi mặt trận. Giai đoạn mở đầu, Mỹ sẽ sử dụng tên lửa tấn công những cơ sở hạt nhân trọng yếu của Iran. Đây là những căn cứ ngầm được bảo vệ kỹ càng. Iran tất nhiên không khoanh tay chịu trận. Nếu họ quyết định đáp trả, họ có thể phóng tên lửa đạn đạo từ các căn cứ ngầm trong núi Zagros nhắm vào căn cứ quân sự của Mỹ ở Bahrain, Qatar và Ả Rập Xê Út. Iran cũng kích hoạt lực lượng ủy nhiệm. Hezbollah sẵn sàng tấn công Israel, Houthi tấn công tàu chở dầu ở Biển Đỏ, dân quân Shia ở Iraq nã pháo vào căn cứ của Mỹ. Iran cũng sẽ cố gắng để phong tỏa eo biển Hormuz. Nếu eo biển Hormuz bị đóng, 20% dầu mỏ thế giới bị gián đoạn khiến giá dầu tăng vọt, gây khủng hoảng kinh tế toàn cầu. Như vậy, địa lý Vịnh Ba Tư trở thành vũ khí lợi hại cho Iran. Sau giai đoạn mở đầu sẽ là giai đoạn cao trào. Sau đó vài tuần, Mỹ sẽ kiểm soát vùng trời và vùng biển, nhưng Iran chuyển sang chiến tranh bất đối xứng. Địa hình của Iran khiến Mỹ không dám đổ bộ. Iran sẽ dùng chiến thuật đánh và chạy, giấu vũ khí trong núi và tấn công bất ngờ. Các đơn vị đặc nhiệm Mỹ cố gắng thâm nhập, nhưng địa hình Iran là cơn ác mộng cho bất kỳ lực lượng xâm lược nào. Mỹ có thể mở rộng không kích, phá hủy cơ sở dầu khí của Iran, làm kinh tế Iran sụp đổ. Tuy nhiên, Mỹ lại phải đối mặt với áp lực quốc tế, Nga và Trung Quốc sẽ lên tiếng. Giai đoạn 3. Sau vài tháng, cuộc chiến sẽ rơi vào bế tắc. Mỹ phá hủy phần lớn năng lực quân sự Iran nhưng không thể chiếm đóng Iran
một đất nước rộng 1,6 triệu km vuông, gấp 4 lần Iraq, quốc gia mà Mỹ từng đổ bộ, với địa hình đồi núi và dân số 85 triệu người sẵn sàng kháng chiến. Một cuộc đổ bộ trên bộ sẽ trở thành Afghanistan 2.0 cho Mỹ, với chi phí hàng nghìn tỷ đô và hàng chục nghìn thương vong. Iran dù thua thiệt, có thể tuyên bố chiến thắng tinh thần nếu cầm cự được. Họ gây tổn thương Mỹ qua cuộc tấn công bất đối xứng và làm khu vực bất ổn. Tuy vậy, kinh tế Iran sẽ sụp đổ, những thành phố lớn như là Tehran và Isfahan bị tàn phá. Song tinh thần kháng chiến có thể giúp chế độ cầm quyền tại Iran vẫn tồn tại. Cả hai bên, không có bên nào thắng cả hai sẽ đều thua. Mỹ tiêu tốn hàng nghìn tỷ đô, mất uy tín, đối mặt khủng hoảng dầu mỏ. Iran trở thành đống đổ nát nhưng vẫn giữ được niềm kiêu hãnh. Thế giới chịu hậu quả nặng nề, giá dầu tăng vọt, khủng hoảng năng lượng, nguy cơ xung đột lan sang Syria, Liban, Israel. Địa lý Trung Đông với các quốc gia dễ bất ổn sẽ trở thành ngòi nổ cho những cuộc chiến tiếp theo. Vậy, điều gì sẽ quyết định thành bại của cả cuộc chiến? Có thể nó nằm ở 4 yếu tố này. Đầu tiên là sức mạnh quân sự, đương nhiên rồi, bởi vì đây là chiến tranh. Mỹ áp đảo công nghệ, không quân, hải quân. Với các căn cứ ở Trung Đông và vũ khí tối tân, Mỹ có thể chiến thắng trong một trận đánh nào đó. Tuy nhiên, sức mạnh này vẫn không đủ để khuất phục một quốc gia rộng lớn như Iran. Yếu tố thứ hai quyết định kết quả của cuộc chiến đó là chiến thuật bất đối xứng của Iran. Iran dùng tên lửa, du kích, lực lượng ủy nhiệm để kéo dài cuộc chiến. Yếu tố thứ ba đó chính là địa lý. Địa hình Iran và vị trí chiến lược ở Vịnh Ba Tư là lợi thế lớn. Mỹ phải chiến đấu xa nhà, trong khi Iran tận dụng sân nhà để phòng thủ và phản công. Eo biển Hormuz là lá át chủ bài của Iran, có thể làm rung chuyển kinh tế toàn cầu. Và yếu tố thứ tư là yếu tố quốc tế, với những cường quốc như là Nga, Trung Quốc có thể hỗ trợ Iran bằng ngoại giao hoặc bằng một phương cách nào khác. Bài học lớn nhất ở đây là gì? Chiến tranh toàn diện giữa Mỹ và Iran sẽ là một thảm họa. Không ai thắng, chỉ có đổ nát và đau thương. Ngoại giao, đàm phán, kiềm chế là cách duy nhất để tránh địa ngục này. Địa lý và chính trị Trung Đông cho thấy hòa bình luôn mong manh, nhưng chiến tranh sẽ luôn là lựa chọn tồi tệ nhất. Cảm ơn vì đã quan tâm theo dõi câu chuyện này. Theo bạn, ai sẽ thắng? Cảm ơn các bạn đã dành sự đồng hành cùng Hải Thanh Story. Đi qua những vùng đất, khám phá những điều mới. Đừng ngần ngại, hãy để lại những góp ý và xin được hẹn gặp lại.